xa xa. Tơ hồng đang nối tình duyên đôi ta, thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lên xe hoa. Ngày hai đứa đẹp duyên bên nhau, kìa xem đôi cánh bướm vàng nó đậu cành hoa mai vàng đón mùa xuân sang. Là ngày anh đến rước dâu về làng. Thêu lâu thêu màu áo cưới thắm duyên đôi mình, đẹp sao duyên tình đôi ta. Ông tơ ông sẽ duyên ta, bà Nguyệt cũng khen hay hay. Khi nhìn đám cưới mình tay trong tay, hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trăm năm. Hôm nay anh và em cùng bên nhau hạnh phúc, qua bao nhiêu gian nan đắng cay ta không màng. Nay ông tơ bà Nguyệt đã cùng nhau kết nối, cho sợi dây tơ hồng mãi mãi không rời xa. Anh xin hứa cùng em sẽ vui trong hạnh phúc, đôi ta thương yêu nhau cho đến khi bạc đầu. Cho ông tơ bà Nguyệt trên cao khi nhìn xuống, thấy sợi dây tơ hồng mình nói thật không sai. Con đường lắc lư quanh co điểm ly ngựa ô, xe đưa
hàng tay xuống thì bạn sẽ hết bên hàng ngắn của bên bà con và bạn lễ xin biết đi đâu về hàng gái đồng ý mời hàng gái thôi. Bằng lòng đi em, anh về quê mang lễ cao trầu. Mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu. Áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vẫn nhiều vàng bước đầu. Son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em, vườn trái xanh màu. Dâu rể duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em, mình cưới nhau liền. Các anh và cháu Như đã qua một thời gian là tìm hiểu cũng được hai gia đình đồng tình cho tiến tới nhà máy. Hôm nay là tháng tốt, gia đình bên nhà trai chúng tôi mang cặp để vượt qua để tình với gia đình nhà gái ép được là để tiếp tục là xin rước cô dâu về với gia đình nhà trai. Chúng ta xin phép năm để Nhắc ghế ngồi đây đi. Ba chị má của các bạn. Chị của mẹ. Tiếp theo các bên đàn là bà ngoại của cô dâu thứ tư, tôi thứ năm đó. Còn đây là mẹ của cô dâu thứ tư luôn, tên Phượng. Ở đây là ba của cô dâu là tên Thanh. Rồi cái người đeo mắt kiến đó đó là ba của cô dâu là vợ tôi. Kế bên đó là cô bảy của cô dâu. Tôi bắt mấy bác đâu không lên đây luôn chị. Hai người, còn ngoài hai không ạ? Hai không ạ? Đó. Cậu. Cậu xin giới thiệu rồi chút sẽ mình sẽ làm quen ha. Thì trình tất cả ở đây có bà con hai họ hai đến làm lễ là gồm có một quả bánh, một quả trái cây, một quả bánh, một quả rượu trà, một quả trầu cao và một cái quả kem. Một cái đầu bông tai học trò. Đây là cặp nhẫn. Đây là dùng kiềng vàng. Một vòng cổ, một vòng tay.
có khi cái để cho gia đình rồi sau khi nhà trai làm lễ cho cái phần nữ trang này cho hai cháu thì chúng tôi bên nhà gái chúng tôi chấp nhận phần đó. Rồi, cần tiền khui tiền hai họ luôn á, gọi là tiền trà nước, dạ. Tiền trà nước chứ không phải tiền nước, cho đâu, thì cho nữa chứ cho nhiêu đấy sao đó, còn có 2 triệu đồng tiền Việt Nam, đó thì đây thì hỷ bên nhà ta nhận hay là nhà gái nhận hay sao? Nhà gái nhận nhưng mà cho lại cô dâu với chú rể. Rồi, đây tiền rất là bà ngoại là nhận phần này nhưng mà cho lại cô dâu chú rể để làm vốn. Thôi cái đây đó cũng giả hai đứa gái rồi cũng lâu quá rồi, nay là mấy 20 năm rồi cũng nhớ cái gì hết, lớn tuổi hết mà còn mệt. Tình yêu của em đã khiến con tim của anh xiết bao rung động, làm con tim anh thôi hết ra bằng lòng anh trao dâng khát khao. Một đời anh luôn ước sao gặp được người anh ước ao, và em là người anh đã khát khao chờ mong. Mùa đông trở nên ấm áp khi anh giờ đã có em bên cạnh. Mùa xuân ngập tràn nắng ấm, lũ chim ngoài sân đùa vui hót vang. Đời đẹp tươi khi có em, lòng buồn tênh khi vắng em. Người ấy giờ đây anh chỉ mong được gần em. Tình em sáng như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời, làm hồn anh lâng lâng tựa như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ riêng mình em, và bên em mãi mãi không xa rời. Mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Tình yêu của em đã khiến con tim của anh xiết bao rung động, làm con tim anh thôi hết ra bằng lòng anh trao dâng khát khao.
một đời anh luôn ước sao gặp được người anh ước ao, và em là người anh đã khát khao chờ mong. Tình em sáng như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời, làm hồn anh lâng lâng tựa như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ riêng mình em, và bên em mãi mãi không xa rời, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Tình em sáng như vầng trăng, đẹp như muôn ánh sao trên bầu trời, làm hồn anh lâng lâng tự như tan vào sương khói. Nguyện yêu chỉ riêng mình em, và bên em mãi mãi không xa rời, mình cùng tay trong tay đi đến nơi thiên đường. Mình cùng tay trong tay đi đến nơi.
sao lũy tre, lũ chim trên cần đang chuyền cây líu lo, nếp thơm đông đầy mâm quà trà sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè, ô kìa tầng làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng quê hương đó em, rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông mai đàn trai cười vui rước dâu. Kia kia còn thêm vui xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ tân hương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quy ngày mai bế con, một thằng lon to vô thăm gia đình. Này dòng xi men mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du quy ngày mai bế con, một thằng lon to vô thăm gia đình. Bao năm xa quê hằng mong ước ngày trở về, tôi mang trong tim tình yêu thuở nào tràn trề. Từ ngày hai đứa cách xa tình yêu càng thêm thiết tha, nàng nơi quê cũ nhớ thương tôi nơi thành đô. Bao nhiêu yêu thương dành riêng gửi tặng người tình, mong cho tơ duyên dù xa cách tình càng bền. Về quê thưa má với ba, chọn ngày lành sang cưới em, để duyên đôi lứa thắm tươi đẹp tình cao trào. Bao nhiêu đêm tôi luôn mơ ngày lễ cưới, em cô dâu chân chất nhưng đẹp mặn mà. Ta không giàu sang chỉ cần yêu nhau thật tâm hết lòng, dù ngàn gian khó vẫn chung lòng vượt qua. Hôm nay vui sao niềm mơ ước thỏa nguyện rồi, con tim nôn nao chờ giây phút mộng gặp đào. Về quê đám cưới rước dâu, trọn đời mình luôn có nhau, lòng nôn nao khóa trái tim rộn ràng rạt rào. Thay mặt cho gia đình tôi xin chân thành cảm ơn đôi bên gia đình đã góp công tạo điều kiện để mà hai cháu thành vợ thành chồng. Tới bữa nay thì chính thức đã thành vợ thành chồng rồi. Còn nữa thì chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn hai con gái đã tạo điều kiện cho cái buổi lễ đón nhau ở trong nước nhà gái cũng được tốt đẹp. Xin cảm ơn. Bây giờ thì đối với gia đình nhà trai thì nếu mà có điều kiện người nào có để ý là tặng quà cho anh cháu. Anh thông báo gì nữa. Đừng đây thấy mặt chút. Vậy. À không, đừng đây. Ở đây hồi, ta xin lỗi lại ở đây hồi đi. Nó tới có lớn là cô ở đang cô cũng như chị đi cũng ở đó đi không có học tập ở đây. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc cuộc trên tay, em qua tháng ngày. Tình yêu của em là
anh đó sẽ có nhà thay thế được. Anh mong em về nhà nhà để chờ tháng tháng. Mong mơ của em chẳng tối lắm, được ngồi bên anh có bóng tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai sẽ thêm giống con, còn con gái thì đã yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng thơ ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ.
đời ta khát khao tình yêu. Em như sao băng bay trong đêm nay, là một vì sao chiếu xa quên đi. Anh nhìn xem kia trên phố phường, mọi người đang ngạc nhiên rất lạ thường.
ngàn hoa thơm ngát hương bay. Và anh trông đẹp hơn khi nhìn anh đang rất tươi cười. Vì em chính là cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú rể của em đẹp nhất trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nhờ hay thật ngày qua anh và em chẳng cánh bay xa. Yeah, so happy, happy, happy. Mọi bắt đầu rồi cũng sẽ cho chúng qua đi. Nghĩa với đời đến trên đời đừng có mấy khi. Nào em vui lên và đừng có thích chi. Mong chờ những hạnh phúc giờ cũng đã tới. Mong chờ những cái diệu thương hạnh phúc mới. Anh và em ta trong tay về đến cuối trời. Anh và em ta trong tay người đến suốt đời. Chỉ có anh và em tay cầm tay đi trong mê say. Ngày hôm nay thật vui bên cạnh em giờ đây có anh rồi. Nhìn em xinh đẹp như muôn ngàn hoa thơm ngát hương bay. Và anh trông đẹp hơn khi nhìn anh đang rất tươi cười. Vì em chính là cô dâu hiền ngoan cho anh thêm yêu. Còn anh chính là chú rể của em đẹp nhất trên đời. Và xung quanh thật đông bạn bè thân chúc phúc đôi ta. Nào hãy cất lời ca anh và em chắp cánh bay xa. So so happy, happy, happy. Mỗi bắt đầu rồi sẽ cho chúng qua đi. Đến với đó đến trong đời đừng có mấy khi. Nào anh vươn lên và đừng có biết chi. Mong chờ những hạnh phúc dù đã tới. Mong chờ những cái diệu thương hạnh phúc mới. Anh và em đang trong tay về đến cuối trời. Xin được hân hoan chào đón quý vị đang cùng đến tham dự buổi lễ tân hôn của chú rể Trường An sáng yên cùng cô dâu Huỳnh Như, được tổ chức tại trung tâm hội nghị Asiana Plaza, nơi tôn vinh sự hoàn hảo. Lời nói đầu tiên, cho phép chúng tôi xin được đại diện cho hai bên gia đình của cô dâu và chú rể, đặc biệt là ban giám đốc cùng toàn thể nhân viên của trung tâm hội nghị Asiana Plaza, gửi đến tất cả quý vị đang có mặt nơi đây lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Xin được mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về sân khấu thưởng thức những vũ điệu hạnh phúc trong ngày lễ tân hôn của chú rể Trường An và cô dâu Huỳnh Như qua phần thể hiện của vũ đoàn trung tâm hội nghị Asiana Plaza.
đại diện hai bên gia đình. Về phía họ nhà trai, xin được trân trọng kính mời ba của chú rể là ông Lê Thành Long và mẹ của chú rể là bà Nguyễn Kim Tới. Về phía họ nhà gái, xin được trân trọng kính mời ba của cô dâu là ông Võ Minh Trí và mẹ của cô dâu là bà Huỳnh Thanh Phượng sẽ cùng tiến lên sân khấu. Một lần nữa xin được mời quý vị hãy cho một tràng vỗ tay lớn lên nữa. Sẽ có đôi lời chia sẻ với quý vị. Xin trân trọng kính mời ông. Kính thưa quý khách hai họ, kính thưa bạn bè, bà con lối xóm gần xa, hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai cháu Trường An và Quỳnh Như. Tôi xin thay mặt gia đình cảm ơn quý khách đã đến dự buổi tiệc chung vui cùng gia đình chúng tôi. Trong lúc tiếp đón có điều chi sơ sót, xin quý vị thông cảm. Chúc quý khách ngon miệng. Xin cảm ơn những lời chia sẻ rất chân tình của ông Lê Thành Long. Và tiếp theo sau đây, xin được mời quý vị sẽ cùng chứng kiến nghi thức cô dâu chú rể chia sẻ ngọt bùi qua chiếc bánh tình yêu ngọt ngào. Và xin mời cô dâu chú rể hãy cùng nắm tay nhau tiến về phía hát bánh, thực hiện nghi thức cắt bánh tình yêu.
hãy cắt sánh đôi hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi đến tận cuối cùng từng giây phút trôi ánh mắt sáng ngời cầm tay bước đi tiếng yêu kết lời theo anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi một sớm mai khi thức dậy anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn đời cuối con đường. Chân ngưng đi.